Nhiều thông tin đáng chú ý diễn ra trong tuần. Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia lên tiếng về sự xuất hiện của tàu Trung Quốc xâm nhập vùng biển Malaysia. Philippines gửi công hàm phản đối các hành động khiêu khích của Trung Quốc. Mỹ thông qua dự thảo luật trừng phạt đối với các cá nhân và tổ chức Trung Quốc tham gia vào chính sách đe dọa bình ổn, ổn định ở Biển Đông, cũng như các dự án bồi đắp, cải tạo đảo. Sau đây là thông tin chi tiết. Thông tin về ngoại giao pháp lý quốc tế, tại cuộc họp báo chung ngày 18 tháng 10, Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi và người đồng cấp Malaysia Saifuddin Abdullah đã bày tỏ quan ngại về việc Australia phát triển tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân thông qua Liên minh AUKUS. Điều này sẽ khuyến khích các nước hùng mạnh khác đến khu vực ASEAN và Biển Đông thường xuyên hơn. Tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng ngày 18 tháng 10 cho rằng việc Mỹ và Canada đưa tàu hải quân qua eo biển Đài Loan cho thấy cách tiếp cận của chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden trong phối hợp với các đồng minh để răn đe Trung Quốc, đánh giá đây là một bước ngoặt của Washington. Ngày 20 tháng 10, Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia Saifuddin Abdullah dự đoán sẽ có thêm nhiều tàu Trung Quốc xâm nhập vào vùng biển nước này, chừng nào công ty dầu khí quốc gia Malaysia Petronas còn tiếp tục phát triển một vỉa khí ga trên vùng đặc quyền kinh tế của Malaysia ở Biển Đông. Ngày 20 tháng 10, Bộ Ngoại giao Philippines ra thông báo cho biết nước này đã gửi công hàm ngoại giao đối với việc các tàu Trung Quốc thách thức các tàu của Philippines tuần tra trên Biển Đông bằng còi, loa và hệ thống liên lạc vô tuyến, nhấn mạnh những hành động khiêu khích này đe dọa hòa bình, trật tự và an ninh của Biển Đông, đồng thời vi phạm các nghĩa vụ của Trung Quốc theo luật pháp quốc tế. Ngày 20 tháng 10 giờ Việt Nam, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ Bob Menendez trên trang Twitter cá nhân khẳng định rằng tại cuộc làm việc hôm nay, Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ đã thông qua dự luật trừng phạt Biển Hoa Đông và Biển Đông 2021. Dự luật sẽ được chuyển tiếp đến Thượng viện. Dự luật này đề xuất trừng phạt những cá nhân và tổ chức Trung Quốc tham gia vào các dự án cải tạo, bồi đắp trái phép đảo nhân tạo trên Biển Đông, trực tiếp hay gián tiếp tham gia các hành động hoặc chính sách đe dọa hòa bình, an ninh, ổn định ở Biển Đông và Biển Hoa Đông. Các biện pháp trừng phạt bao gồm phong tỏa tài sản ở Mỹ, từ chối cấp thị thực và trục xuất khỏi Mỹ, hủy bỏ thị thực đã cấp. Ngày 21 tháng 10, Bộ trưởng phụ trách lực lượng vũ trang Anh James Hippie và Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton lên tiếng bảo vệ thỏa thuận an ninh AUKUS, cho rằng các bên đã thổi phồng quá nhiều về thỏa thuận này, khẳng định thỏa thuận chỉ nhằm nâng cao năng lực tàu ngầm của Úc, chứ không phải là liên minh quốc phòng hay một thỏa thuận an ninh. Trên thực địa, theo dữ liệu giám sát hải trình được công bố ngày 18 tháng 10, tàu khảo sát Đại Dương Hiệu của Trung Quốc đã rời vùng đặc quyền kinh tế của Malaysia 2 tuần sau khi Bộ Ngoại giao Malaysia triệu đại sứ Trung Quốc để phản đối một cách cứng rắn. Ngày 19 tháng 10, đài CGTN của Trung Quốc công bố video các tiêm kích bom JH-7 của đơn vị không quân Hải quân thuộc Bộ Tư lệnh Chiến khu phía Nam diễn tập bắn đạn thật ở Biển Đông gần đây, song không nêu vị trí và thời gian cụ thể. Nhóm tiêm kích của Hải quân Trung Quốc diễn tập bay thấp để né radar, sau đó thả bom, phóng rocket vào mục tiêu giả định trên Biển Đông. Theo thông báo của Cục Hải sự Trung Quốc, từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 10 năm 2021, quân đội Trung Quốc tổ chức liên tiếp 4 cuộc tập trận trên Biển Đông, trong đó 2 cuộc diễn tập quân sự diễn ra trong Vịnh Bắc Bộ và 2 cuộc diễn tập bắn đạn thật được tổ chức ở khu vực phía đông nam đảo Hải Nam Trung Quốc. Theo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, ngày 22 tháng 10, biên đội tàu Cảnh sát biển mang số hiệu 8004 và 8003 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã kết thúc chuyến tuần tra liên hợp giữa Cảnh sát biển Việt Nam và Cảnh sát biển Trung Quốc kéo dài 3 ngày trên vùng biển lân cận đường phân định Vịnh Bắc Bộ. Đây là chuyến tuần tra liên hợp thứ 2 trong năm 2021, góp phần duy trì trật tự an ninh trong khu vực biển Vịnh Bắc Bộ, đồng thời tăng cường sự tin cậy, hiểu biết, đoàn kết hữu nghị và mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng cảnh sát biển hai nước. Ngày 23 tháng 10, tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng dẫn nguồn tin từ đài truyền hình Trung Quốc cho hay, Cục Hải sự Trung Quốc vừa đưa vào biên chế tàu tuần tra Hải tuần 09 tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, khả năng có thể được điều xuống hoạt động ở Biển Đông để bảo vệ các yêu sách biển của nước này và cung cấp các nguồn tiếp tế chiến lược. Ngày 21 tháng 10, liên quan đến một số thông tin về Biển Đông, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã có một số phát biểu. Liên quan đến kênh CGTN của Trung Quốc ngày 19 tháng 10, công bố video các tiêm kích bom JH-7 của đơn vị không quân Hải quân thuộc Bộ Tư lệnh Chiến khu phía Nam diễn tập bắn đạn thật ở Biển Đông gần đây.
Nhà phát ngôn Bộ Ngoại giao khẳng định, Việt Nam nhất quán chủ trương mong muốn Biển Đông là khu vực hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trên cơ sở luật pháp quốc tế. Về việc Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ thông qua dự luật S-1657 trừng phạt các cá nhân tổ chức Trung Quốc liên quan đến những hoạt động tranh chấp lãnh thổ do Trung Quốc gây ra ở Biển Đông và Biển Hoa Đông, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết, lập trường nhất quán của Việt Nam là các quốc gia cần tuân thủ luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS 1982, tôn trọng chủ quyền và quyền tài phán của các quốc gia ven biển. Liên quan đến việc tàu ngầm hạt nhân USS của Mỹ va chạm một vật thể lạ và bị hư hại khi hoạt động ở Biển Đông hôm 2 tháng 10, bà Hằng nói, Việt Nam cho rằng các hoạt động trên biển cần tuân thủ UNCLOS và các quy định, thông lệ liên quan khác, đóng góp vào duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác ở Biển Đông.